Sau khi xem xong tập 239, chứng kiến cảnh tượng kinh khủng của Đường Hạo khi thi triển đại tu di chùy đập tan kim ngạc đấu la, hẳn là ai trong chúng ta cũng cảm thấy vui sướng đúng không các bạn? Thế nhưng, ít ai biết rằng Đường Hạo lúc này mới chỉ 97 cấp mà thôi, còn kim ngạc đấu la, ông ta lúc này đã 98 cấp. Không chỉ vậy, phác hồn hoàng kim ngạc vương của kim ngạc đấu la còn là thú vũ hồn phòng ngự đỉnh nhất trên đại lục. Ấy thế mà Đường Hạo lại có thể khiêu chiến vượt cấp và đánh bại đối thủ. Và không chỉ có một lần, ông còn rất nhiều lần đánh bại đối thủ vượt cấp. Và không biết nguyên nhân nào khiến Đường Hạo có thể mạnh mẽ tới vậy nhỉ? Vậy thì ở video này, chúng ta hãy cùng nhau đi tìm hiểu và phân tích sâu hơn một chút nhé! Đầu tiên, điều mà chúng ta thấy rất rõ đó chính là Đường Hạo sở hữu cái hồn hoàn thứ 9 có niên hạn tới 10 vạn năm. Thứ hai, Đường Hạo ngoài sở hữu hồn hoàn đẳng cấp, ông còn có được sát thần lĩnh vực. Điều này làm sát khí trên người ông mỗi khi thi triển chiêu thức lại càng kinh khủng hơn, cho dù là đối thủ cực mạnh khi cảm nhận được sát ý cũng phải dè chừng. Tuy vậy, không biết rằng sát thần lĩnh vực của ông đã tiến hóa tới mức độ nào. Nếu như tiến hóa tới cảnh giới tu la lĩnh vực, vậy thì ông cũng có thể được tu la thần để ý tới. Tiếp theo, lý do thứ ba khiến Đường Hạo mạnh như vậy cũng bởi vì ông có tới 6 khối hồn cốt. Và trong 6 khối hồn cốt này, có 2 khối là Đường Hạo được tông môn ban tặng. Thế nhưng trước đó, trong quá trình rèn luyện ở tại bên ngoài, do lấy mạng nhiều con thú cường đại, bởi vậy Đường Hạo đã may mắn có được tới 4 khối hồn cốt. Có lẽ khi mình nói điều này, có khá nhiều bạn sẽ cảm thấy ngạc nhiên. Bởi vậy, nếu như mọi người muốn kiểm chứng, các bạn có thể tìm lại chương 315 của truyện gốc Đấu La Đại Lục. Thế nhưng, sẽ có nhiều bạn hỏi tại sao chưa lên phim, và theo mình chi tiết này nếu như xuất hiện quá sớm sẽ làm mất đi tính gay cấn của bộ phim. Cũng bởi vậy, rất có khả năng ở những tập phim sau đây, nhà sản xuất sẽ thêm vào phim nhằm lý giải một phần sức mạnh của Đường Hạo. Và cũng vì Đường Hạo sở hữu tới tận 6 khối hồn cốt, thế nên tố chất thân thể của ông là vô cùng cứng cỏi. Bởi vậy, Đường Hạo đã được Đường Thần truyền lại cho tuyệt kỹ đại tu di chùy ngay lúc ông ấy còn chưa được phá 90 cấp. Mà theo lời Đường Thần, đại tu di chùy còn vốn nên là thần cấp, bởi vậy uy lực của nó cũng là vô cùng kinh khủng. Và đây cũng là lý do thứ tư và cũng là lý do chính khiến Đường Hạo trở nên mạnh mẽ như vậy. Tuy nhiên, Đường Hạo lại đi một con đường khác xa với Đường Thần khi trước. Với Đường Thần, mặc dù ông cũng là thập phần bá đạo, thế nhưng nhiều hơn vẫn là dựa vào một thân hồn lực cường đại kết hợp với tuyệt thế kỹ xảo bất tận công kích khiến cho đối thủ không thể nào chống đỡ. Còn Đường Hạo, thứ mà Đường Hạo thể hiện ra hoàn toàn là lực lượng vô tận, cường đại đến dị thường. Cho dù hồn lực của đối thủ cao hơn bản thân, thế nhưng Đường Hạo vẫn lựa chọn lấy lực lượng để áp đảo đối thủ. Và theo mình, lực lượng cường đại đó nó đến từ phương pháp mạnh nhất trong tuyệt kỹ đại tu di chùy, đó chính là tạc hoàn. Điều này cũng bởi tạc hoàn chính là phương pháp phá vỡ hồn hoàn, đem lực lượng và sức mạnh của hồn hoàn bạo phát, trong nháy mắt trở thành lực lượng của bản thân, sau đó dung nhập vào trong công kích, sinh ra lực lượng cường đại vượt xa lực lượng vốn có của bản thân mình. Hơn nữa, phẩm chất hồn hoàn càng cao, sức mạnh lại càng lớn. Cũng chính vậy, hồn hoàn trong Hạo Thiên Chùy của Đường Hạo lại chủ yếu thiên về lực lượng, cùng với đó là hồn hoàn 10 vạn năm. Thế nên, khi bảo tạc hồn hoàn, lực lượng bạo phát trong Hạo Thiên Chùy của Đường Hạo đúng thật là kinh khủng khiếp. Thế nhưng, phương pháp này cũng có khuyết điểm không nhỏ. Đầu tiên, người sử dụng tạc hoàn phải có tố chất cơ thể cực kỳ cứng cỏi, bởi vì sau khi sử dụng, nó sẽ gây tổn thương tới cơ thể cực kỳ lớn. Còn một điều nữa, sau khi sử dụng một lần tạc hoàn, trong vòng 3 ngày, tất cả hồn hoàn đều biến mất, chỉ có hồn lực là còn tồn tại. Mà sau khi sử dụng một lần tạc hoàn, ít nhất phải 36 ngày sau mới có thể sử dụng một lần nữa. Nếu không, hồn hoàn sẽ bị phá hư, điều này là cực kỳ nguy hiểm. Bởi vậy, không phải lúc quan trọng, Đường Hạo sẽ không sử dụng nó. Và tổng hợp lại, có thể nói, với khối hồn hoàn thứ 9 là 10 vạn năm, cùng với đó là 6 khối hồn cốt phụ ra, thêm vào đó là sát thần lĩnh vực, cùng với đó là tuyệt kỹ đại tu di chùy với kỹ năng bạo tạc hồn hoàn, Đường Hạo đã đem sự mới mẻ và sức mạnh cuồng bạo thể hiện ra mạnh mẽ nhất, khiến ngay cả những đối thủ hơn mình vài cấp cũng phải khiếp sợ, đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.